Xin chào mọi người, lại là Sang trên kênh của mình đây. Hôm nay chúng ta sẽ không khám phá châu Phi mà sẽ du hành đến những nơi lạnh giá nhất hành tinh. Ở đó có những loài động vật phi thường đã thích nghi và sinh tồn qua hàng ngàn năm. Hành trình này sẽ giúp chúng ta hiểu bí quyết sống sót của các vị vua băng giá và những vũ công dưới nước lạnh. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ Sang nhé. Giờ thì bắt đầu chuyển khám phá thôi nào. Nhắc đến Bắc Cực, hình ảnh đầu tiên hiện lên trong tâm trí nhiều người chắc chắn là những cánh đồng băng trắng xóa, lạnh giá và hoang sơ. Và giữa khung cảnh ấy, không thể không nhắc đến gấu Bắc Cực, vị vua oai phong, biểu tượng quyền lực và sức mạnh của vùng đất băng giá này. Gấu Bắc Cực là loài ăn thịt lớn nhất trên cạn, có thể nặng tới hơn 600 kg. Chúng sở hữu khả năng săn mồi siêu hàng, đặc biệt là săn hài cẩu, nguồn thức ăn chính, giúp chúng tồn tại qua mùa đông khắc nghiệt. Với chiếc mũi cực kỳ nhạy bén, gấu Bắc Cực có thể đánh hơi con mồi từ khoảng cách hơn 30 km, thậm chí khi con mồi đang ẩn mình dưới lớp băng dày. Khi săn mồi, chúng kiên nhẫn cho hàng giờ, thậm chí cả ngày bên lỗ thò của hai cậu. Chỉ cần một khoảnh khắc sơ hở là gấu Bắc Cực sẽ tấn công chớp nhoáng, không cho con mới kịp phản ứng. Để thích nghi với khí hậu lạnh giá, dưới lớp da của gấu Bắc Cực là lớp mỡ dày tới 10 cm, giúp giữ ấm tuyệt vời và dự trữ năng lượng khi thức ăn khan hiếm. Bộ lông hai lớp đặc biệt, lớp trong ngắn, dày giữ nhiệt, lớp ngoài dài không thấm nước, giúp chúng luôn khô ráo và ấm áp kể cả khi bơi hàng giờ liền trong nước lạnh buốt. Ít ai biết rằng da gấu Bắc Cực thực ra có màu đen, giúp hấp thụ nhiệt tốt hơn từ ánh nắng yếu ớt của Bắc Cực, còn bộ lông trắng lại là lớp ngụy trang hoàn hảo giữa tuyết trắng. Không chỉ giới săn mồi trên cạn, gấu Bắc Cực còn là những vận động viên bơi lội xuất sắc, có thể bơi liên tục hàng chục km trong nước lạnh để tìm kiếm thức ăn hoặc băng mới. Tuy nhiên, biến đổi khí hậu đang khiến băng tan nhanh hơn bao giờ hết, làm môi trường sống và săn mồi của chúng ngày càng bị thu hẹp nghiêm trọng. Nhiều cá thể gấu Bắc Cực phải di chuyển xa hơn, đối mặt với nguy cơ đói khát, suy kiệt và thậm chí là tuyệt chủng nếu không tìm được nguồn thức ăn mới. Sự thích nghi phi thường của gấu Bắc Cực là minh chứng cho sức sống mãnh liệt của tự nhiên, cho dù phải đối mặt với những thử thách khắc nghiệt nhất. Nhưng nếu chúng ta không chung tay bảo vệ môi trường, vị vua băng giá này có thể sẽ chỉ còn là ký ức trong tương lai không xa. Hãy cùng nhau nâng cao ý thức bảo vệ Bắc Cực, bảo vệ các loài động vật quý hiếm nơi đây, để hệ sinh thái này luôn được cân bằng và phát triển. Gấu Bắc Cực xứng đáng là biểu tượng cho ý chí sinh tồn phi thường, cho sức mạnh và sự bền bỉ của thiên nhiên hoang dã. Mỗi lần tìm hiểu về chúng, Sang lại càng khâm phục sự kỳ diệu của thiên nhiên và càng trân trọng hơn những giá trị mà tự nhiên mang lại cho con người. Bạn ấn tượng nhất điều gì về gấu Bắc Cực? Hãy chia sẻ cảm nhận của mình ở phần bình luận nhé. Đừng quên, bảo vệ môi trường không chỉ là bảo vệ gấu Bắc Cực, mà còn là bảo vệ chính tương lai và sự sống của chúng ta trên hành tinh này. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe và đồng hành cùng Sang trong hành trình khám phá thiên nhiên kỳ thú. Hãy cùng Sang tiếp tục hành trình khám phá những điều kỳ diệu khác của thế giới tự nhiên nhé. Rồi Bắc Cực sang đưa mọi người đến Nam Cực, nơi lạnh giá nhất thế giới, nơi mà băng tuyết phủ trắng xóa quanh năm, gió lạnh cắt da và mặt trời chỉ xuất hiện vài tháng mỗi năm. Ở đây, chúng ta sẽ gặp gỡ loài chim cánh cụt hoàng đế, biểu tượng của sự kiên cường và tình cảm gia đình giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Đây là loài chim duy nhất trên thế giới dám sinh sản giữa mùa đông Nam Cực lạnh giá, khi nhiệt độ có thể xuống tới 60 degrees. Để tìm nơi an toàn cho chúng phải đi bộ hàng trăm km vào sâu trong đất liền, vượt qua những cơn gió buốt và băng giá. Sau khi để trứng, chim mẹ cẩn thận chuyển trứng sang cho chim bồ. Chỉ cần sơ sẩy một khoảnh khắc, trứng có thể bị đông cứng và không còn cơ hội sống sót. Khoảnh khắc trao trứng này là một trong những thời khắc căng thẳng và xúc động nhất của loài chim này. Chim mẹ sau đó kiệt sức, phải dồi đàn, băng qua băng tuyết để quay về biển kiếm ăn, bổ sung năng lượng sau hành trình dài và quá trình sinh nở vất vả. Trong khi đó, chim bồ đứng bất động trên băng, ấp trứng suốt 2 tháng trời. Suốt thời gian này chúng không ăn uống gì, chỉ sống nhờ lớp mỡ dự trữ trong cơ thể, chịu đựng cái lạnh khắc nghiệt và những cơn bão tuyết dữ dội. Để chống chọi với bão tuyết và cái lạnh cắt rả, hàng ngàn chim bồ tu lại thành từng nhóm lớn, liên tục đổi vị trí cho nhau để giữ ấm. Sự đoàn kết này giúp cả đàn sống sót qua mùa đông dài và khắc nghiệt. Khi chung nở, chim bồ tiết ra một loại dịch giàu dinh dưỡng để nuôi con non, kiên nhẫn chờ đợi chim mẹ trở về từ biển với chiếc bụng đầy cá tươi cho con. Điều kỳ diệu là giữa hàng ngàn con non giống hệt nhau, chim mẹ vẫn nhận ra con mình nhờ tiếng kêu đặc biệt, rồi mồm thức ăn cho con bằng tình yêu thương vô bờ. Sau khi chim mẹ trở về, chim bỏ mồi rồi đàn, lên đường ra biển kiếm ăn, nhường lại nhiệm vụ chăm sóc con non cho mẹ. Cả bố và mẹ thấy phiên nhau nuôi dưỡng, bảo vệ con khỏi kẻ săn mồi, cái lạnh và những thử thách khắc nghiệt của Nam Cực. Sự phối hợp nhịp nhàng này là chìa khóa giúp loài chim cánh cụt hoàng đế tồn tại qua hàng triệu năm tiến hóa. Sự hy sinh, kiên trì và đoàn kết của chim cánh cụt hoàng đế là bài học lớn về tình cảm gia đình, về sức mạnh của tình phụ tử và mẫu tử giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Giữa nơi khắc nghiệt nhất hành tinh, chúng đã tạo nên một xã hội trật tự,
gắn bó và đầy yêu thương, nơi mỗi cá thể đều có vai trò quan trọng. Nhìn cảnh tượng này, Sang thực sự xúc động và khâm phục nghị lực phi thường của loài chim này. Chúng dạy chúng ta về sự hy sinh, tình yêu thương và sức mạnh của gia đình. Bạn có cảm nhận gì về tình phụ tử và sự gắn bó của chim cánh cụt hoàng đế? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn nhé. Đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới video này. Sự sống luôn tìm cách tồn tại, dù ở nơi khắc nghiệt nhất, và chim cánh cụt hoàng đế là minh chứng tuyệt vời cho điều đó. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hành trình khám phá Nam Cực cùng Sang. Hãy tiếp tục đồng hành cùng Sang để khám phá thêm nhiều điều kỳ diệu về thế giới động vật hoang dã nhé. Đến với loài động vật tiếp theo nào. Quay lại Bắc Cực, gập cáo Bắc Cực, loài động vật nhỏ bé nhưng cực kỳ thông minh. Bộ lông của chúng đổi màu theo mùa, trắng muốt vào đông để ngụy trang trên tuyết, nâu xám vào hè để hòa vào đất đá. Lông dày đến mức chịu được nhiệt độ 70 độ C, kể cả lòng bàn chân cung phủ lông giữ ấm. Cáo Bắc Cực săn mồi dưới tuyết bằng đôi tai thính, nhảy lên rồi cầm đầu xuống tuyết bắt chuột lem mình. Vào hè, chúng ăn trừng, chim non, thậm chí ăn hôi, thức ăn thua của gấu Bắc Cực. Chúng thông minh, biết tích trữ thức ăn trong các hồ nhỏ để dự phòng cho mùa đông khắc nghiệt. Thân hình nhỏ gọn, tai và mõm ngắn giúp giảm mất nhiệt, tiết kiệm năng lượng tối đa. Khi ngủ, chúng cuộn tròn, dùng đuôi xù che mắt giữ ấm. Hàng cáo Bắc Cực là hệ thống phức tạp dưới đất, nhiều lối ra vào, vừa trú ẩn vừa sinh sản. Sự thích nghi tuyệt vời giúp chúng sống sót ở nơi lạnh giá nhất. Sang rất ấn tượng với sự thông minh và linh hoạt của loài cáo này. Bạn thích nhất đặc điểm nào của cáo Bắc Cực? Đừng quên chia sẻ cảm nhận nhé. Hành trình vẫn còn tiếp tục. Khám phá thế giới dưới lớp băng Nam Cực, chúng ta gặp hai cầu Weddell, nghệ sĩ lần siêu phàm. Chúng có thể lần sâu hơn 600 mét, ở dưới nước hơn 1 giờ, nhò nhịp tim chậm và cơ bắp giàu myoglobin dự trữ oxy. Hai cầu Weddell duy trì lộ thổ trên băng bằng cách dùng răng bào mòn mép băng, một sự đánh đổi khiến răng mòn dẫn theo tuổi. Đôi mắt to giúp chúng nhìn trong bóng tối, còn rìa mép nhạy cảm phát hiện rung động con mồi. Chúng giao tiếp bằng nhiều âm thanh phức tạp vang xa dưới nước, như một bản giao hưởng dưới băng. Lớp mổ dày giữ ấm và dự trữ năng lượng, giúp chúng nằm hàng giờ trên băng mà không lạnh. Hai cậu con sinh ra trên băng, bú sữa giàu chất béo để nhanh chóng phát triển lớp mỡ bảo vệ. Cuộc sống của chúng là ví dụ điển hình về sự thích nghi với môi trường cực đoan. Tuy nhiên, biến đổi khí hậu làm băng tàn nhanh, đe dọa môi trường sống và sinh sản của chúng. Bảo vệ hai cầu Weddell là bảo vệ cả hệ sinh thái Nam Cực. Sang mong mọi người cùng chung tay bảo vệ môi trường. Bạn ấn tượng nhất điều gì về loài hai cầu này? Hãy để lại bình luận nhé. Cảm ơn mọi người đã đồng hành. Tiếp tục khám phá những loài động vật tuyệt vời khác. Đến với bầu trời Bắc Cực nào. Ngược lên bầu trời Bắc Cực, chúng ta gặp cú tuyết, bóng ma trắng với đôi mắt vàng rực. Bộ lông trắng dày giúp chúng ngụy trang hoàn hảo trên tuyết và giữ ấm cực tốt. Khác với các loài cú khác, cú tuyệt hoạt động ban ngày, tận dụng mùa hè Bắc Cực không có đêm. Thức ăn chủ yếu là chuột lemming, số lượng cú tuyết phụ thuộc vào nguồn thức ăn này. Chúng săn mồi cực kỳ chính xác nhờ thị lực và thính giác siêu nhạy, có thể phát hiện con mồi dưới lớp tuyết dày. Lông cánh đặc biệt giúp chúng bay gần như không gây tiếng động, tiếp cận con mồi như sát thủ thầm lặng. Cú tuyết làm tổ trên mặt đất, con đực đi săn, con cái bảo vệ tổ quyết liệt. Khi mùa đông quá khắc nghiệt, chúng di cư hàng ngàn km về phía nam. Sự xuất hiện của cú tuyết ở vùng ôn đồi luôn khiến người yêu chim phấn khích. Chúng là biểu tượng cho sự kiên cường và thích nghi tuyệt vời. Tuy nhiên, biến đổi khí hậu ảnh hưởng đến nguồn thức ăn và chu kỳ sinh sản của chúng. Bảo vệ cú tuyết là bảo vệ vẻ đẹp hoang dã của Bắc Cực. Bạn có ấn tượng với cú tuyết không? Hãy chia sẻ nhé. Sự sống luôn tìm cách thích nghi, dù ở nơi lạnh giá nhất. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hành trình vẫn tiếp tục. Đến với những cuộc di cư vĩ đại nào. Tiếp theo là nai tuyết, tuần lộc, loài động vật ăn cỏ nổi tiếng với những cuộc đại di cư vĩ đại ở Bắc Cực. Mỗi năm, hàng trăm ngàn con di chuyển hàng ngàn km giữa bãi để mùa hè và nơi trú đông, vượt sông băng, núi cao, đối mặt sói và gấu. Chúng di cư để tìm nguồn thức ăn tốt nhất và nơi an toàn sinh sản. Móng guộc to, xòe rộng, giúp cào tuyệt tìm rêu, đỉa y và di chuyển dễ dàng trên tuyết mềm. Cả con đực và cái đều có gạc, con cái giữ gạc suốt mùa đông để bảo vệ nguồn thức ăn. Bộ lông hai lớp sợi rộng ruột giúp cách nhiệt và nổi khi bơi qua sông. Nai tuyết nhìn thấy tia cực tím, phát hiện thức ăn và dấu hiệu nguy hiểm mà mặt người không thấy. Nai con mới sinh đã có thể đứng dậy, chạy theo mẹ chỉ sau vài giờ. Chúng là mắt xích quan trọng trong hệ sinh thái và văn hóa bản địa vùng cực. Tuy nhiên, biến đổi khí hậu và các công trình nhân tạo đang cản trở đường di cư, đe dọa sự sống còn của chúng. Bảo vệ tuần lộc là bảo vệ cả hệ sinh thái Bắc Cực. Bạn ấn tượng nhất điều gì về loài vật này? Hãy để lại bình luận nhé. Cảm ơn mọi người đã đồng hành. Hành trình vẫn chưa kết thúc. Đến với đại dương băng giá nào. Chào mừng đến với đại dương Bắc Cực, nơi sinh sống của cá voi beluga, chim hoàng yến của biển cả.
Đây là một trong những loài cá voi đặc biệt nhất trên thế giới, nổi bật với vẻ ngoài độc đáo và những tập tính kỳ lạ, khiến chúng trở thành biểu tượng của vùng biển lạnh giá này. Beluga trưởng thành có màu trắng muột, ngụy trang hoàn hảo giữa băng trôi, giúp chúng tránh khỏi những kẻ săn mồi nguy hiểm như gấu Bắc Cực và cá voi sát thủ. Màu trắng này không chỉ là lớp áo bảo vệ, mà còn là biểu tượng của sự thích nghi tuyệt vời với môi trường băng giá. Khi mới sinh, cá voi Beluga có màu xám đậm, phải mất tới 8 năm mới chuyển sang trang hoàn toàn. Trong suốt thời gian đó, cá voi con được mẹ chăm sóc kỹ lưỡng, học cách sinh tồn giữa đại dương lạnh giá và dần dần thay đổi màu sắc để hòa nhập với đàn. Không có vây lưng, cổ linh hoạt giúp chúng bơi lội dễ dàng dưới băng, len lỏi qua các khe hẹp mà nhiều loài cá voi khác không thể. Đặc điểm này giúp Beluga trở thành vận động viên nhào lờn của biển cả, di chuyển linh hoạt trong môi trường khắc nghiệt. Beluga nổi tiếng với khả năng phát ra nhiều âm thanh đa dạng để giao tiếp, định vị và săn mồi. Chúng có thể tạo ra tiếng huýt sáo, tiếng lách cách, tiếng rít và thậm chí là những âm thanh giống như tiếng hát, khiến chúng được mệnh danh là ca sĩ của đại dương. Chúng sống thành đàn lớn, liên kết xã hội chặt chẽ, cùng nhau săn mồi, di cư và chăm sóc con non. Đàn Beluga có thể lên tới hàng trăm cá thể, luôn phối hợp nhịp nhàng để bảo vệ nhau trước nguy hiểm và chia sẻ nguồn thức ăn. Lớp mộ dày chiếm tới 40% trọng lượng cơ thể giúp giữ ấm và dự trữ năng lượng trong những tháng mùa đông khắc nghiệt. Nhờ lớp mỡ này, Beluga có thể sống sót ở nhiệt độ nước gần như đóng băng mà không bị lạnh. Quả dưa trên đầu, hay còn gọi là melon, là bộ phận giúp tập trung sóng âm, cho phép Beluga định vị bằng tiếng vang siêu hạng. Nhờ khả năng này, chúng có thể phát hiện con mồi, vật cản hoặc thậm chí là băng trôi trong bóng tối hoàn toàn dưới lớp băng dày. Chế độ ăn của Beluga rất đa dạng, từ cá, mục, cửa cho đến các loài động vật giáp xác khác. Chúng đều có thể nuốt chửng con mồi nhờ hàm răng chắc khỏe và kỹ năng săn mồi điêu luyện. Vào mùa hè, hàng ngàn Beluga tập trung ở cửa sông để lột da, giống như spa tập thể của loài cá voi này. Chúng cô sát vào đáy sông để loại bỏ lớp da cũ, giữ cho cơ thể luôn sạch sẽ và khỏe mạnh. Beluga rất thông minh, tò mò, thường tiếp cận tàu thuyền và con người một cách thân thiện. Chúng có thể nhận biết từng cá thể trong đàn, thậm chí còn chơi đùa với các nhà nghiên cứu hoặc du khách. Tuy nhiên, ô nhiễm tiếng ồn, hóa chất và băng tan do biến đổi khí hậu đang đe dọa nghiêm trọng môi trường sống của Beluga. Nếu không có biện pháp bảo vệ, số lượng cá thể sẽ tiếp tục giảm sút. Bảo vệ Beluga cũng chính là bảo vệ đại dương Bắc Cực, một hệ sinh thái quý giá và mong manh, nơi hàng ngàn loài sinh vật cùng chung sống. Bạn có yêu thích loài cá voi này không? Hãy chia sẻ cảm nhận của bạn về Beluga và những điều kỳ diệu của đại dương nhé. Sự sống nơi lạnh giá luôn ẩn chứa những điều kỳ diệu, từ những chú cá voi trắng tinh khôi đến các loài động vật nhỏ bé kiên cường vượt qua thử thách. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng Sang trong hành trình khám phá thế giới của cá voi Beluga. Hành trình của chúng ta sắp kết thúc, nhưng những câu chuyện về đại dương vẫn còn mãi. Đến lời chào tạm biệt nào, hẹn gặp lại ở những chuyện phiêu lưu tiếp theo. Hành trình khám phá các loài động vật vùng lạnh giá hôm nay xin tạm dừng tại đây. Sang hy vọng mọi người đã có thêm kiến thức và cảm nhận được sự kỳ diệu của tự nhiên. Bạn ấn tượng nhất với loài vật nào? Hãy để lại bình luận nhé. Đừng quên like, đăng ký kênh và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.